Trong khi cả thế giới đang đổ dồn sự chú ý vào những hố đen xung đột tại Trung Đông hay những cánh đồng chết ở Ukraine, thì một bóng đen bí ẩn và lạnh lẽo hơn đang âm thầm bao trùm lên Đông Bắc Á. Một động thái cực kỳ bất thường vừa xuất hiện tại Bình Nhưỡng, khiến các cơ quan tình báo từ CIA đến NIS phải bật chế độ báo động đỏ. Một hạt giống đỏ mới chỉ 13 tuổi đang được nhào nặn để nắm giữ nút bấm hạt nhân, thứ vũ khí có thể xóa sổ cả một lục địa chỉ trong 30 phút. Tại Bình Nhưỡng, ông Kim Jong-un đang thực hiện một canh bạc cuối cùng, một sự chuẩn bị đầy điên rồ và tuyệt vọng cho ngày tận thế của đế chế mình. Không ai ngờ rằng, một đứa trẻ 13 tuổi lại đang được trao vào tay chiếc chìa khóa của kho vũ khí hạt nhân hủy diệt. Nhưng điều đáng sợ nhất vẫn còn phía sau, và đây mới là phần khiến cả khu vực chấn động. Và tại tâm điểm của cơn bão địa chính trị châu Á, một kịch bản chưa từng có đang âm thầm và rất có thể đang được viết lại. Liệu Việt Nam có nằm trong danh sách đen trong tầm ngắm của Mỹ với chiến lược nhổ cỏ tận gốc của Washington? Khi những bóng ma quá khứ của Iraq, Libya hay Venezuela, Iran vẫn còn đó, một nỗi sợ hãi tột cùng đang bao trùm lên những thành trì mới, có thể sẽ sụp đổ trong tương lai gần. Ngày 12 tháng 2 năm 2026, tại Seoul, Hàn Quốc. Bên trong căn phòng mật của Ủy ban Tình báo Quốc hội, các quan chức từ Cơ quan Tình báo Quốc gia, NIS, vừa ném ra một quả bom thông tin. Đây không phải là ẩn dụ. Nội dung họ báo cáo liên quan trực tiếp đến việc ai sẽ là người kế tiếp nắm giữ mã khóa kho vũ khí hạt nhân nguy hiểm bậc nhất hành tinh. Theo các nguồn tin tình báo chéo, Kim Ju-ae, cô con gái mới 13 tuổi của Kim Jong-un, không còn là một đứa trẻ được cưng chiều nữa. Cô bé đã chính thức bước vào giai đoạn chỉ định kế vị. Ít ai để ý rằng, chỉ vài tháng trước, Ju-ae đã xuất hiện tại Tổng cục Tên lửa Triều Tiên, một cơ quan không phải để trưng diện, mà là thực thể quân sự tối cao quản lý toàn bộ tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, ICBM. Điều đáng chú ý là gì? Một chi tiết cực kỳ quan trọng nhưng ít người nhắc đến, tên của cô bé rất có thể đã được đổi từ Ju-ae thành Ju-ha. Trong thể chế đặc thù này, việc đổi tên không đơn giản là sở thích, mà là một nghi lễ bàn giao quyền lực. Năm 2009, khi Kim Jong-un được chọn làm người kế vị, bước đầu tiên cũng là thay đổi cách viết tên mình. Ju-ha, cái tên mang ý nghĩa chính trị, chính thức khép lại hình ảnh người con gái thứ hai để mở ra hình ảnh của một lãnh đạo tương lai. Nhưng tại sao lại là lúc này? Tại sao một cô bé 13 tuổi lại phải ngồi vào bàn quyết sách quân sự cùng những vị tướng già nua, dày dạn kinh nghiệm trận mạc? Đằng sau động thái này là một sự thật khắc nghiệt mà giới quan sát bắt đầu lo ngại sức khỏe của Kim Jong-un. Với cân nặng ước tính 140 kg, chỉ số BMI chạm ngưỡng 48, mức béo phì bệnh lý nghiêm trọng, cùng thói quen hút thuốc và uống rượu ngoại thâu đêm, các chuyên gia y tế quốc tế nhận định nguy cơ xảy ra biến cố tim mạch cấp tính với ông Kim trong 10 năm tới là trên 30%. Kim Jong-un hiểu rằng mình đang chạy đua với tử thần. Ông ta không có 20 năm để đào tạo con gái như cách cha ông đã làm. Ông ta chỉ có vài năm, thậm chí vài tháng, để xây dựng một hệ thống vận hành tự động cho đế chế của mình. Tuy nhiên, đây mới là vấn đề lớn. Washington và phương Tây đang quan sát mọi động thái với ánh mắt của những kẻ đi săn. Chiến lược nhổ cỏ tận gốc của Mỹ, vốn đã từng áp dụng với các lãnh đạo độc tài tại Venezuela hay Iran, đang khiến Bình Nhưỡng run sợ. Kim Jong-un lo sợ một ngày nào đó bỗng nhiên bị Mỹ bế đi trước khi kịp hoàn tất việc truyền ngôi. Nếu kịch bản đó xảy ra, liệu cô bé 13 tuổi kia có đủ sức gánh vác một quốc gia đang bị bao vây bởi cấm vận? Hay đó sẽ là khởi đầu cho một màn thanh trừng phe phái đẫm máu hậu Kim Jong-un? Và quan trọng hơn, Việt Nam, quốc gia có mối quan hệ lịch sử sâu sắc với Triều Tiên, sẽ đứng ở đâu trong trận đổ bát quái này? Để hiểu tại sao Kim Jong-un lại vội vã đưa một cô bé 13 tuổi ra ánh sáng, chúng ta phải nhìn sâu vào cái cách mà ông ta đang tái cấu trúc lại cả một quốc gia. Kim Jong-un không chỉ để lại cho con gái mình những binh đoàn lính tinh nhuệ hay những đầu đạn hạt nhân. Thứ ông ta đang ráo riết xây dựng là một hệ thống quyền lực tự động hóa, một cỗ máy mà ở đó, người cầm lái không cần quá xuất sắc, chỉ cần ngồi đúng vị trí và nhấn nút. Ít ai để ý rằng Triều Tiên hiện có khoảng 7 triệu thuê bao điện thoại di động. Nhưng đừng nhầm tưởng đó là dấu hiệu của sự cởi mở. Những chiếc điện thoại như Samsung 8 thực chất là những chiếc máy giám sát di động. Các chuyên gia an ninh mạng từ Đức đã giải mã hệ điều hành Resta OS của Triều Tiên và phát hiện ra một sự thật kinh hoàng. Đấy không phải là hệ điều hành, đây là một hệ thống mật thám kỹ thuật số. Mọi tài liệu, hình ảnh khi được mở ra đều bị gắn một dấu chìm, watermark, kỹ thuật số ẩn sâu trong mã nguồn. Nếu bạn truyền tay nhau một bộ phim Hàn Quốc, hệ thống sẽ tự động ghi lại toàn bộ lộ trình phát tán. Lực lượng bảo vệ an ninh chỉ việc cắm dây vào máy, và trong 1 giây, toàn bộ lịch sử tư tưởng của bạn sẽ bị phơi bày. Kim Jong-un đang tạo ra một mạng lưới giám sát mà ngay cả những kẻ có ý định đảo chính cũng không có kẽ hở để liên lạc. Đây chính là lớp giáp bảo vệ đầu tiên cho cô con gái Ju-ha, một hệ thống mà sự trung thành được duy trì bằng thuật toán.
và nỗi sợ hãi từ những trại tập trung Waliso vẫn lù lù hiện hữu trong những thung lũng sâu. Vậy một câu hỏi đặt ra ở đây là: một cô bé 13 tuổi lấy gì để át vía những vị tướng già ngực đầy huân chương? Câu trả lời là tiền mặt và công nghệ hạt nhân. Kim Jong-un đã tận dụng triệt để cuộc xung đột Nga-Ukraine để tích lũy một khối tài sản khổng lồ cho người kế vị. Việc gửi hơn 12.000 binh sĩ thuộc quân đoàn tinh nhuệ bão tố sang Nga không chỉ là sự ủng hộ chính trị, đó là một thương vụ sòng phẳng. Mỗi người lính Triều Tiên ngã xuống trên đất Nga mang về cho Bình Nhưỡng hàng tỷ USD ngoại tệ, dầu thô và quan trọng nhất là công nghệ tái nhập khí quyển cho tên lửa ICB. Theo ước tính, Triều Tiên đã thu về từ 7,6 đến 14,4 tỷ USD từ việc bán đạn pháo và xuất khẩu lính cho Nga. Đây chính là quỹ tín thác mà Kim Jong-un dành riêng cho con gái mình, đảm bảo rằng ngay cả khi bị cấm vận hoàn toàn, JUHAE vẫn có đủ bánh mì và hoa hồng để nuôi dưỡng lòng trung thành của quân đội. Chưa dừng lại ở đó, lực lượng hacker Lazarus, những chiến binh bóng đêm của Bình Nhưỡng, đã đánh cắp hơn 3 tỷ USD tiền điện tử chỉ trong vài năm qua. Tiền từ không gian mạng chảy về những két sắt bí mật tại Bình Nhưỡng, tạo ra một nguồn lực tài chính nằm ngoài tầm kiểm soát của hệ thống đô la Mỹ. Một vấn đề địa chính trị và văn hóa cực kỳ nan giải mà Kim Jong-un đang phải đối mặt. Triều Tiên là một xã hội phụ hệ cực đoan. Làm thế nào để một người phụ nữ lãnh đạo? Dòng máu bạch đầu, Paek Tu là linh hồn của chế độ. Nhưng theo truyền thống Á Đông, con gái lấy chồng sẽ theo họ chồng. Nếu JUHAE sinh con, đứa trẻ sẽ mang họ khác và huyền thoại về dòng họ Kim kéo dài 70 năm sẽ tan vỡ. Nhiều chuyên gia dự báo, Kim Jong-un có thể đang chuẩn bị cho một kịch bản táo bạo, cải tổ lại định nghĩa về huyết thống. Quan trọng không phải là họ Kim, mà là DNA chảy trong huyết quản. Hoặc một giải pháp khác, chọn cho con gái một người chồng từ những gia đình trung thành nhất và buộc anh ta phải đổi họ, biến mình thành một phần của gia tộc Kim. Khi Kim Jong-un ra sức nhào nặn người kế vị trong bối cảnh sức khỏe suy giảm, tình hình bán đảo Triều Tiên giống như một thùng thuốc nổ đang được châm ngòi ngắn lại. Một cô bé 13 tuổi nắm giữ nút bấm hạt nhân không phải là một câu chuyện cổ tích, đó là một thực tế địa chính trị đầy rẫy rủi ro. Việc Triều Tiên biến mình thành một công xưởng vũ khí cho Nga và một đế chế hacker toàn cầu đang làm thay đổi hoàn toàn bàn cờ quyền lực tại châu Á. Việt Nam, với tư cách là quốc gia có vị thế ngày càng cao và là bạn bè truyền thống của cả hai phía, đang đứng trước một bài toán cân não, làm sao để giữ vững ngoại giao cây tre khi một bên là ân nghĩa quá khứ, một bên là sự ổn định chiến lược của tương lai. Liệu thế giới có đang quá xem thường một cô bé 13 tuổi? Hay chính sự vội vã của Kim Jong-un sẽ là mồi lửa thiêu rụi cái đế chế mà ông ta đã dày công xây dựng? Sự xuất hiện dày đặc của cô bé Kim Jong-un không chỉ đơn thuần là một buổi ra mắt gia đình. Giới quan sát địa chính trị phương Tây gọi đây là chiến dịch bảo hiểm vĩnh cửu. Nhưng hãy thử tưởng tượng, nếu một ngày chiếc đồng hồ sinh học của Kim Jong-un dừng lại đột ngột trước khi hạt giống đỏ này đủ cứng cáp, thì điều gì sẽ xảy ra? Kịch bản 1. Trường hợp giả định ngài Kim bị bế đi thật. Có một sự thật ít ai dám nói ra, đằng sau những giọt nước mắt lăn dài trên má người dân Triều Tiên mỗi khi thấy lãnh đạo là một luồng sóng ngầm mãnh liệt. Nhiều chuyên gia phân tích rằng, nếu ngài Kim bất ngờ bị bế đi bởi một biến cố sức khỏe hoặc một chiến dịch đặc biệt từ Washington, một bộ phận không nhỏ người dân Triều Tiên sẽ thực sự mừng thầm trong bụng. Họ kỳ vọng vào một tương lai đoàn tụ hai miền Nam Bắc, một cuộc sống không còn những chính sách độc tài cản trở cơm ăn áo mặc. Tuy nhiên, hy vọng đó có thể sớm biến thành ác mộng. Cho dù cô con gái 13 tuổi có kế thừa bộ gen kiệt xuất của cha mình, và cho dù đằng sau cô là đội bậu sậu thân tín nhất, thì liệu có ai dám chắc trong số những vị tướng già kia không có kẻ đang ngán ngẩm với sự cầm quyền của gia tộc Kim? Một gia tộc nắm quyền quá lâu với đường lối độc tài khiến nhiều người đã chán nản. Và một màn thanh trừng phe phái hậu Kim Jong-un là điều không thể tránh khỏi. Máu sẽ đổ ngay trong lòng Bình Nhưỡng trước khi bất kỳ một tia hy vọng hòa bình nào kịp nhen nhóm. Kịch bản 2. Người Mỹ thành công trong chiến dịch vùng đệm Bắc Triều. Đây là kịch bản mà Lầu Năm Góc đã soạn thảo hàng thập kỷ, một cuộc tác chiến thành công nhằm vô hiệu hóa bộ máy lãnh đạo Triều Tiên. Nếu người Mỹ thành công, Triều Tiên sẽ rơi vào một vùng đệm đen tối, một trạng thái vô chính phủ với hàng triệu tấn vũ khí hạt nhân không người quản lý. Lúc này, kẻ thân cận đồng minh lâu năm của Mỹ là Hàn Quốc sẽ được hưởng lợi lớn nhất về mặt lý thuyết. Nhưng hãy cẩn trọng. Giới địa chính trị có câu, Hàn Quốc lợi thì có lợi nhưng răng chẳng còn. Một kịch bản tương tự như trục Mỹ, Israel, Iran có thể xảy ra, nhưng ở một phiên bản khốc liệt và cận kề hơn nhiều. Nếu Triều Tiên sụp đổ theo cách hỗn loạn, Seoul sẽ là nơi hứng chịu làn sóng tị nạn khổng lồ và nguy cơ từ những đầu đạn hạt nhân lạc trú. Một chiến thắng của Mỹ có thể là khởi đầu cho sự lụi tàn của kinh tế Đông Á. Kịch bản 3. Sự can thiệp của gấu Nga và rồng Trung Quốc. Nga và Trung Quốc sẽ khó mà khoanh tay đứng nhìn. Đặc biệt là Nga. Ít ai để ý rằng, trong cuộc chiến tại Ukraine, Triều Tiên đã không ngần ngại mang con dân của mình sang tham chiến để giúp đỡ Moscow. Mặc dù vẫn biết cuộc tham chiến của Triều Tiên với Nga trong cuộc chiến Ukraine là sự trao đổi lợi ích quốc gia.
Nhưng những người lính Triều Tiên đã ngã xuống trên đất Ukraine không chỉ là những con số thống kê, đó là món nợ máu mà Vladimir Putin phải trả. Nếu Washington động đến Bình Nhưỡng, Nga chắc chắn sẽ can thiệp để bảo vệ vùng đệm chiến lược của mình. Trung Quốc cũng vậy, họ không bao giờ chấp nhận một bán đảo Triều Tiên hoàn toàn ngả về phía Mỹ ngay sát biên giới của mình. Vậy, Việt Nam sẽ ở đâu trong những kịch bản tồi tệ này? Câu hỏi khiến nhiều người trăn trở nhất chính là Việt Nam sẽ phản ứng như thế nào? Liệu Việt Nam sẽ chỉ dừng lại ở câu nói quen thuộc, kiểu như là chúng tôi rất quan ngại chung chung, hay lại bị cuốn theo vòng xoáy đa cực này? Hãy nhớ lại lịch sử. Những người lính Triều Tiên đã từng không tiếc thân mình hy sinh và nằm lại trên lãnh thổ Việt Nam trong những năm tháng chiến tranh chống Mỹ cứu nước. Tại Bắc Giang, vẫn còn đó những ngôi mộ của các phi công Triều Tiên đã ngã xuống vì bầu trời Việt Nam. Việt Nam là một dân tộc trọng ân nghĩa. Chúng ta sẽ trả ơn như thế nào nếu trường hợp tồi tệ nhất đến với nhà lãnh đạo Triều Tiên và những người con của họ? Ngoại giao cây tre của Việt Nam đang đứng trước một thử thách cực đại. Trong một thế giới hỗn loạn, vị thế của Việt Nam đã thay đổi. Chúng ta không còn là một quốc gia đứng ngoài cuộc. Chiến tranh là điều không ai muốn xảy ra, nhưng muốn hòa bình thì phải sẵn sàng cho chiến tranh. Liệu Việt Nam có thể duy trì sự bền vững trước trường quốc tế khi mà những đồng minh cũ và đối tác mới đang rơi vào vòng xoáy sinh tử? Theo quý vị, Triều Tiên và Ngài Kim có dễ dàng để mình rơi vào bát quái trận mà Washington đã giăng sẵn hay không? Hay tất cả những sự phô trương về người kế vị 13 tuổi này chỉ là một nước cờ nghi binh đỉnh cao? Để hoàn tất quy trình đúc khuôn một nhà lãnh đạo, sức mạnh quân sự và tiền bạc là chưa đủ. Một vị vua muốn trị vì ổn định ở Đông Bắc Á, buộc phải có cái gật đầu của người hàng xóm khổng lồ phương Bắc. Ngày 2 tháng 9 năm 2025, một đoàn tàu bọc thép màu xanh thẫm, nặng hàng trăm tấn, lầm lũi tiến vào ga Bắc Kinh. Lần đầu tiên sau nhiều năm, Kim Jong-un bước xuống sân ga cùng một gương mặt khiến toàn bộ giới ngoại giao Trung Quốc phải nín thở, cô con gái 13 tuổi Ju Ha. Đây không đơn thuần là một chuyến thăm ngoại giao. Đây là một nghi lễ rửa tội chính trị. Trong lịch sử của vương triều họ Kim, bất kỳ người kế vị nào cũng phải đến Trung Nam Hải để được xác nhận tính chính danh. Năm 1983 là Kim Jong-il, năm 2010 là Kim Jong-un, và giờ đây, chu kỳ đó lặp lại với một đứa trẻ chưa đầy tuổi vị thành niên. Trong bàn cờ chiến lược của Trung Quốc, Triều Tiên không phải là một đồng minh hoàn toàn đáng tin, nhưng là một đê chắn sóng quân sự không thể thay thế. Chỉ cần Triều Tiên còn tồn tại, quân đội Mỹ tại Hàn Quốc vẫn bị cầm chân. Kim Jong-un hiểu rõ giá trị này. Ông ta mang con gái đến Bắc Kinh để gửi đi một thông điệp đanh thép tới các phe phái đối lập trong nước. Nhìn cho kỹ, Trung Quốc đã chấp nhận người kế vị của ta. Kẻ nào có ý định thay đổi, kẻ đó đang đối đầu với cả Bắc Kinh. Nhưng Bắc Kinh cũng cực kỳ lão luyện. Họ tiếp đón nồng hậu nhưng tuyệt đối không đưa cô bé Ju Ha vào các văn bản chính thức. Họ giữ một sự mơ hồ chiến lược. Tại sao? Vì họ biết rõ, nếu Kim Jong-un đột ngột qua đời, một đứa trẻ 13 tuổi sẽ là miếng mồi ngon cho những con sói ngay trong lòng Bình Nhưỡng. Và cái tên đáng sợ nhất không ai khác chính là người cô ruột Kim Jo-jong. Nhiều chuyên gia tình báo nhận định mối đe dọa lớn nhất đối với Ju Ha không đến từ Washington mà đến từ chính người cô Kim Jo-jong, người phụ nữ quyền lực nhất Triều Tiên hiện nay. Liệu người đàn bà thép vốn đã quen với việc điều hành đất nước và đối đầu với các cường quốc có cam chịu cúi đầu trước một cô cháu gái 13 tuổi? Hay đây sẽ là khởi đầu cho một cuộc đảo chính, cung đình đẫm máu mà lịch sử phong kiến thường xuyên nhắc tới? Quay trở lại với câu hỏi ở đầu chương trình, Việt Nam sẽ ở đâu trong bức tranh đa màu này? Thế giới đang nhìn vào Việt Nam như một hình mẫu của sự cân bằng. Nhưng trong kịch bản Triều Tiên biến động, vị thế của chúng ta sẽ vô cùng nhạy cảm. Chúng ta trân trọng quá khứ, trân trọng những phi công Triều Tiên đã ngã xuống tại Bắc Giang, nhưng chúng ta cũng là đối tác chiến lược toàn diện của Mỹ và Hàn Quốc. Ngoại giao cây tre không có nghĩa là đứng nhìn. Đó là sự chuẩn bị sẵn sàng cho mọi kịch bản xấu nhất. Việt Nam sẽ phải chứng minh bản lĩnh của một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Nếu bán đảo Triều Tiên có biến, Việt Nam rất có thể sẽ trở thành cầu nối hòa bình, hoặc ít nhất là quốc gia duy nhất có thể nói chuyện một cách chân thành với cả Bình Nhưỡng, Washington và Bắc Kinh. Chiến tranh là điều không ai mong muốn, nhưng lịch sử đã dạy chúng ta rằng hòa bình chỉ bền vững khi chúng ta sẵn sàng cho những tình huống tồi tệ nhất. Kim Jong-un đang chơi một canh bạc tất tay với tử thần. Ông ta đang cố gắng đóng gói cả một quốc gia, một kho vũ khí hạt nhân và một hệ thống giám sát tinh vi vào đôi tay bé nhỏ của một cô bé 13 tuổi. Một đế chế được xây dựng trên nền tảng của nỗi sợ hãi, của những đầu đạn ICBM và những quỹ tín thác từ xương máu binh sĩ tại Ukraine. Liệu nó có thể đứng vững trước cơn bão địa chính trị đang ập tới? Thế giới có thể đang tiến gần hơn tới một cuộc đối đầu nguy hiểm chưa từng thấy tại Đông Bắc Á. Một sai lầm nhỏ trong quá trình chuyển giao quyền lực này có thể kích hoạt một chuỗi phản ứng dây chuyền, kéo theo cả các cường quốc vào vòng xoáy xung đột. Và khi đó, trật tự thế giới sẽ bước vào một giai đoạn hoàn toàn mới. Câu hỏi lúc này không còn là ai sẽ kế vị, mà là ai sẽ là người ra tay trước trong ván cờ sinh tử này.
Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này? Liệu hạt giống đỏ 13 tuổi có thể gánh vác được đế chế Triều Tiên, hay đây chính là dấu hiệu của một sự sụp đổ không thể tránh khỏi? Và theo quý vị, Việt Nam nên chuẩn bị những gì để bảo vệ lợi ích quốc gia trước những biến động khó lường này? Hãy để lại ý kiến của quý vị dưới phần bình luận. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin chiến lược nhất trong các bản tin tiếp theo. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích hậu trường độc quyền. Xin chào và hẹn gặp lại trong ván cờ quyền lực tiếp theo.